có một thú vui thầm kín mà ai đọc Record of Ragnarok cũng từng trải qua. Không phải hóng ai thắng ai thua, mà là chờ xem các tên tuổi nổi tiếng trong thần thoại và sử sách sẽ trông như thế nào, có cái nét ra làm sao. Được thấy các vị thần và con người từ khắp các nền văn hóa hiện lên và va nhau bồm bốp, nghe là đã thấy khoái rồi. Nhưng Record of Ragnarok còn kích thích ở chỗ được thấy phiên bản remake của họ giao tiếp và hành xử trong cái thế giới như nồi lẩu thập cẩm pha trộn tùng phèo. Giữa cái dàn thần thánh hùng hậu đó, ông thần mà tôi thấy bựa nhất, dễ ghét nhất nhưng cũng tội nghiệp nhất là Loki. Chuyện với Loki thì mặn từ bản gốc đến bản chế. Dù nhân vật này chưa được tiết lộ về quá khứ, nhưng không sao, tôi nóng lòng cho Loki lên thớt lắm rồi. Chuyện về ông thần này kể cả ngày chắc cũng chưa hết, nên thôi, vào việc luôn nào. Loki thì không hẳn là một cái tên xa lạ nữa, nhất là sau khi được Marvel casting, chuyển khẩu từ Bắc Âu sang đa vũ trụ. Trong Record of Ragnarok, Loki là một đại diện của phe thần và hiện tại đang ra sân với Simo Hayya ở trận thứ 11. Hai vị vẫn còn đang hằng tiết nên chưa biết được ai vinh quang ai sành cỏ. Loki khá cao, người thì nhìn bề ngoài không đô con lắm nhưng chắc chắn là có cơ bắp. Loki thường đeo ống tay, một chiếc áo choàng dài, đuôi áo theo style ăn mày vì trông nó rách rách. Loki xỏ khuyên tai đinh tán trên mỗi bên, đạt chứng nhận boy phố chính hiệu. Anh ta có mái tóc xanh lá cây dài ngang cổ với một lọn tóc thắt bím ở bên phải và một lọn highlight trắng ở bên trái. Mắt Loki màu tím và cái mỏ thì đa phần là để trưng ra Turtle Smile, nhìn kiểu đều ngứa đòn không thể tả. Các bạn có thể thắc mắc, Turtle Smile là như thế nào thì tra mạng xem nhé. Con rùa nó cười như thế nào là Loki y chang vậy đó. Cho ai không biết thì Loki là một vị thần trong thần thoại Bắc Âu, nhưng chả dây mơ dễ má gì với Odin hay Thor đâu nhá. Ai mà mặc định là cha con thì bị Marvel tẩy não rồi đấy. Loki vốn là con của người khổng lồ Fabauti và nữ thần Laufey, song bằng cách nào đó lại trở thành anh em kết nghĩa với Odin. Tôi chả rõ là thế lực thần kỳ nào khiến hai thánh này lại là huynh đệ của nhau được. Chỉ biết là sau đó Odin dẫn Loki về Asgard chơi chung. Loki thì dĩ nhiên là được của nó lại chả húc vội. Thế là giữa các vị thần hùng mạnh của Asgard, nhà nòi thì lòi ra nhân tố Loki di cư vào. Và từ đó dù chả phải là dân Asgard chính cống, nhưng mâm nào cũng thấy mặt Loki. Trong Record of Ragnarok thì mối quan hệ giữa Loki và Odin lẫn Thor chưa được nói rõ. Không biết Loki là anh em ruột thừa với Odin như bản gốc hay với Thor như bản của Marvel, mà có lẽ còn viral hơn cả bản gốc. Khi Loki xưng hô với Odin thì thường xài từ Oji-sama, mà từ này thì để gọi đủ kiểu như chú hoặc bác lớn hơn mình, chứ gọi bố thì không hợp lắm. Nên có thể là manga này đã giữ nguyên một quan hệ giống bản gốc, kiểu Odin là ông bản già lớn tuổi của Loki ấy. Trong thần thoại Bắc Âu, Loki được mệnh danh là vị thần của sự lừa lọc. Cái danh đó quá là nổi rồi, nên không có lý gì Record of Ragnarok lại thay đổi chi cho mệt. Khác với sự oai nghiêm hoặc ngầu lòi của các vị thần khác, Loki xứng đáng là ông tổ cợt nhà, miệng lúc nào cũng ngoác ra tận mang tai. Đi đâu cũng chọc ngoáy nhà người ta, thi thoảng còn cà khịa khích tướng mấy ông thần khác. Đã thế còn có sở thích cosplay, biến hình để chôn cho vui. Ngay lúc debut Loki giả làm Thor trêu ông già Odin rồi, về sau thì có một lần biến thành Odin để hù Brynhild chơi nữa. Loki bản gốc thì có cái sở thích y chang như vậy, cosplay từ người đến cả động vật. Nhưng màn trá hình nổi tiếng nhất và cũng khắm bựa nhất phải kể đến là khi Loki biến thành ngựa cái để cho một con ngựa đực bum bala bum. Số là các vị thần muốn xây tường thành bảo vệ Asgard, nhưng ai cũng là dân hệ chiến, chứ bảo ra sách gạch trộn xi thì toàn xủi. May đâu có một gã khổng lồ xuất hiện, mạnh miệng thầu khoán công trình. Hắn hứa sẽ xây dựng xong bức tường trong thời gian siêu tốc, nhưng đổi lại hắn đòi công cán làm mặt trăng, mặt trời và cả nữ thần Freya nữa. Mấy ông thần thì dĩ nhiên đắn đo, kèo này nó cứ thối thối kiểu gì. Nhưng Loki đã xúi họ nhận lời, vì chắc là thằng kia gáy bẩn thôi, chứ dễ gì mà đã xây nhanh được. Nhưng mà Loki hố to, gã khổng lồ có con ngựa có tên Svadilfari, lực như máy xúc, tăng ca 24/7. Nhờ nó mà công trình chạy vù vù, và xua kèo là sẽ có thể bản giao đúng hạn. Đến lúc đó, mấy ông thần mới túm gáy Loki bảo hắn giải quyết. Loki thì biết cái mồm mình đi chơi hơi xa, nhưng giờ cũng chả biết xử lý như thế nào. Bí quá rồi, Loki đành áp dụng chiêu mỹ nhân kế. Hắn tự biến mình thành một con ngựa cái xinh đẹp, đến lượn lờ uốn éo, óng ẹo, quyến rũ con ngựa Svadilfari. Phàm ở đời đã dính vào sắc dục tình trường thì anh em cũng chỉ là đá lót đường. Con ngựa đực nhìn Loki phát mê luôn, cong đít đuổi theo chân ái. Bị đồng đội quay lưng theo gái, gã khổng lồ xây không kịp. Hắn tức điên lên tính quậy đục nước, nhưng bị Thor gõ cho phát isekai luôn. Thế là các vị thần hời, vừa không mất thủ lao mà còn được cái thành.
Phần nào còn dang dở thì mấy cha nội tự xây thiếp thôi. Còn Loki thì sao? Well, không ai biết. Chỉ biết là mấy tháng sau người ta thấy Loki dắt về một con ngựa 8 chân rồi đem tặng phứt nó cho Odin luôn. Con ngựa đấy là cái gì của Loki thì các bạn tự hiểu đi nhá. Cái giai thoại hóa ngựa đẻ con này của Loki là thứ khiến vị thần này bị người đời đem ra chốc nhiều nhất. Rõ khổ. Nói chung là cái sự bựa chúa này là thương hiệu của Loki rồi. Dù có ở cái phiên bản nào đi chăng nữa thì cũng không khá hơn được. Bựa từ vũ trụ này sang vũ trụ khác, bựa xuyên giải ngân hà. Là đầu têu của mọi trích lò, cứ thấy mùi tảo lao thiên đế ở đâu là Loki hẳn ở đó. Trong thần thoại Bắc Âu, chính Thor đã phải phát biểu là mỗi khi có chuyện gì không ổn thì cứ nghi ngờ Loki. Thế cho nhanh. Chắc thực ra Loki phải xuất thân họ Lào mới đúng. Lào gì cũng tôn. Cơ mà nói vậy cũng không phải không có cơ sở. Thần thoại Bắc Âu mà không có mấy pha nghịch ngu của Loki thì chắc nó mỏng teng như quyển vở. Nếu Zeus là người có công lớn nhất trong việc khiến thần thoại Hy Lạp dày lên đáng kể thì ở bên Bắc Âu là Loki. Có điều không phải bằng cách làm lính cứu hỏa, đi đâu cũng dập như Zeus. Loki là cái vựa muối của Asgard. Từ cái tánh trời không độ đất không dùng đó mà có lắm chuyện hài hước. Lúc Thor phát biểu cái câu tất cả là tại Loki thì đúng là Loki vừa mới gây họa thật. Đêm hôm trước, gã này chén chú chén say anh khướt thế nào mà lại mò vào phòng của nữ thần Sif. Tôi biết các ông đang nghĩ gì, nhưng đã nói rồi, Loki không phải là Zeus. Hắn ta chỉ xẻn bố nó mái tóc tuyệt đẹp của Sif đi mà thôi. Mà Sif là vợ của Thor. Sáng dậy tự dưng thấy vợ mình chọc lốc, Thor mới nghĩ ngay đến thằng báo Loki. Ông fan này mà không giải quyết được cái bộ tóc của vợ tôi thì bao nhiêu xương của ông tôi cũng bẻ hết. Thế là để cứu bộ xương thì bộ não phải nhảy số. Loki đến chỗ của các người lùn, vốn là những bàn tay vàng trong làng handmade. Hắn tìm gặp người nhà của người lùn Ivaldi, xài cái thứ võ giỏi nhất là võ mồm để bảo họ rèn ra mấy món đồ dâng lên các vị thần. Dĩ nhiên là trong đó có cả bộ tóc của Sif. Nhưng mà game thế thì dễ quá, mất vui. Thế là hắn lại sang nhà anh em người lùn Brock và Sindri, bơm đều là cái nhà Ivaldi đang làm mấy con hàng ngon để tặng các vị thần. Nhà đấy còn nói tụi bay là cục cứt trôi sông, còn bọn nó là bông hồng Đà Lạt. Anh em Brock và Sindri thì khá tỉnh, vì chả ai còn lạ gì cái mỏ của Loki. Tự dưng đến nhà kiếm chuyện thì khéo có biến, nên họ mới rào trước. Chơi thì chơi, nhưng mà Loki phải cược cái đầu của hắn. Thay vì đầu hiêu trèo tường thì đầu lừa như của Loki có giá phết. Loki thôi biết mình chơi dại rồi, nhưng biết làm sao được, đành ok. Sau đó cái đầu phải tự nảy số tiếp để tự cứu cái đầu. Hắn bèn giả làm con ruồi để làm sao nhãng anh em nhà Brock và Sindri khi họ đang nung đồ. Thành ra trong các món được tạo ra có một cái bị lỗi. Mà cái món đó chính là cây búa Mjolnir của Thor chứ đâu. Sau vụ cá cược thì hai nhà lần lượt dâng lên các vị thần những cực phẩm. Trong số đó cây Mjolnir xứng đáng là on top. Mỗi tội là cái cán ngắn quá. Tại Loki phá đám đúng lúc đang rèn. Nhưng không sao, tất cả các vị thần đều công nhận Mjolnir là vật phẩm chất chơi người rơi nhất. Suy ra nhà Brock thắng. Loki thì lúc này thấy sắp thành sọ dừa rồi, méo ổn. Đã thế mấy ông thần dù nhờ Loki mới có đồ chơi nhưng vẫn đồng ý rằng theo giao kèo thì đành phải chịu thôi, chứ biết làm sao bây giờ. Bà nội tụi nó chứ, cái lũ ăn cháo đá bát ăn cứt đá bô này. Thơm chúng nó hít, phân thối thì để mình. Chuyến này phải tự thân vận động thôi. Loki lườn bảo rằng nhà Brock đòi đầu chứ méo có đòi cổ. Các chú làm sao mà cắt được đầu anh mà không dính thịt cổ nào thì cứ việc. Nhà Brock cày lắm, không làm gì được. Họ bèn khâu luôn cái mỏ của Loki lại cho đỡ tức. Đấy, mô típ của thần thoại Bắc Âu thì hết 7-8 phần là Loki chơi ngu rồi, lại còn chơi khôn để tự cứu mình. Thành ra bảo Loki điếm thúi thì cũng đúng. Cơ mà nhờ vậy nên mấy ông thần mới hưởng sái nhiều phúc lợi. Thấy không, đến cái búa Mjolnir lừng danh thế kỷ cũng là nhờ Loki chứ đâu. Nói chung là cái gì xấu thì tại Loki, nhưng mà đến lúc cần cái gì thì cũng vẫn lại là Loki. Mấy ông thần cũng ít có chơi bẩn lắm. Trong Record of Ragnarok thì Loki vẫn cứ là thông minh. Hắn là người đầu tiên đã phát hiện ra Brunhild được Đức Phật dạy cho phương pháp đồng cam cộng khổ. Bằng cách kết hợp sức mạnh của Valkyrie với đấu sĩ con người, phe nhân loại sẽ đứng ngang bằng với phe thần vì sẽ sử dụng được thần khí hoặc các năng lực siêu phàm nếu Valkyrie tác động trực tiếp lên cơ thể con người. Loki cũng khá là tinh ý. Anh ta để ý từng chi tiết nhỏ. Khi anh hùng Hercules bên Hy Lạp tỏ ra thân thiết với Brunhild, Loki đã có móc nối rằng cả các Valkyrie và Hercules đều là bán thần, nên việc họ chơi chung với nhau liệu có vấn đề gì ở đây không? Thực ra lúc Loki chất vấn Hercules về điều đó thì hết 9 phần là đang chọc con nhà người ta. Nhưng điều đó cũng cho thấy hắn khá là tâm cơ, là một kẻ đáng phải cẩn trọng. Mấy thằng lúc nào cũng cười cười thì nguy hiểm lắm. Xuyên suốt các trận đấu, Loki thường xuyên đóng vai trò bình luận viên giống như Hermes bên Hy Lạp.
Trong trận của Jack, Loki đã phân tích được lối đánh và tư duy chiến đấu của gã đồ tể. Tuy nhiên, nhà Bắc Âu khá là hướng nội. Odin thì nhìn là thấy tánh cọc, Thor thì cứ giúp một mình một chỗ để xem. So với nhà Hy Lạp thì trông Bắc Âu tự kỷ thấy rõ. Loki có muốn trổ tài tinh mắt cũng chả có dịp. Đợt review trận Jack với Hercules cũng là tót qua bên Hy Lạp ngồi chung đấy chứ. Đó là nỗi khổ tâm của cái chợ khi ở chung với hai cái chùa đấy. Nhìn chung thì Loki bảo tốt thì chẳng tốt, nhưng rất được việc. Số Loki là cái số ăn mày. Hớ ra là bị mấy vị thần túm áo vì biết cái tánh lắm mưu mô, nhiều kế hèn sách bẩn. Không thể phủ nhận được trí thông minh của Loki, nhất là nó sẽ phát huy tác dụng tối đa trong những tình huống hiểm nghèo. Thor đến lúc mất búa lại chả gọi Loki như con. Điều đáng sợ hơn với một người thông minh là có thêm quả tư duy gian xảo. Loki thì y xì đúc vậy, nên dù khá nhạy bén nhưng với các vị thần trong Ragnarok và Ragnarok, không mấy người chơi được với Loki. Khi anh ta ra sân, kẻ thì sợ, người thì không ưa. Thần Shiva cũng bảo là không thích cách đánh của Loki lắm. Jack đồ tể cũng vậy, thậm chí còn cay hơn Shiva nhiều vì Loki đã dám lấy Hercules ra làm bản nhái, không hơn không kém. Như vậy là không hề tôn trọng vị anh hùng kia một xíu nào. Thực ra không chỉ trong Ragnarok và Ragnarok, các vị thần Bắc Âu trong thần thoại cũng chả ai ưa gì Loki, kể cả Odin. Thì ai bảo ông dẫn cái của nợ đó về Asgard làm gì để hắn báo đời báo đốm? Dĩ nhiên, những đối thủ như Shiva hay Jack không thích là phải. Ngoài cái danh là thần bịp, Loki còn được gọi bằng biệt danh sát thủ vô diện. Gọi vậy không phải vì anh ta không có mặt, mà là khi chiến đấu chẳng bao giờ ông thần này chướng mặt ra ngoài theo kiểu quang minh chính đại mà đánh. Loki chủ yếu chơi hệ bịp, tâm cơ, manifest, gaslighting đối thủ là nhiều. Full sức mạnh của Loki thì ta cũng chưa biết được, chỉ có biết là style chiến của anh ta không phải hét to gào mồm khoe cơ bắp rồi lao vào đối thủ, mà ngược lại sẽ dùng mọi cách chơi bẩn nếu có. Nhưng dù có mưu mẹo đến đâu thì cái cần thiết trước tiên là khả năng sẵn có cái đá. Trong trận chiến với Simo Haya, ta chỉ mới được chứng kiến một chiêu thức trinh sát, một chiêu phòng thủ mà thôi. Năng lực của Loki tên là Heimskringla, chiếc nhẫn của gã hề. Cái tên Heimskringla bắt nguồn từ bộ truyện sử thi Heimskringla về các vị vua Na Uy, được viết vào khoảng năm 1230 bởi nhà thơ và sử gia người Iceland Snorri Sturluson. Phần đầu của tác phẩm này bắt nguồn từ chính thần thoại Bắc Âu. Kỹ năng Heimskringla của Loki lý giải đơn giản thì là khả năng sao chép tất cả mọi thứ. Ở đầu ngón tay của Loki có những phong ấn, ghi nhớ thông tin về bất cứ thứ gì hắn chạm vào. Sau đó với hạt giống gian trá ở trong lòng bàn tay, Loki có thể tái tạo lại chính xác vật đó từ thông tin đã được lưu trữ. Bất kể có là người hay thần thánh, chỉ cần vuốt má vỗ mông một phát là hoàn toàn có thể copy y chang. Heimskringla dù cho phép Loki tạo ra các bản sao, nhưng chỉ tối đa 5 bản một lần xài thôi. Muốn tăng công suất cho cái máy copy này thì cần đeo thêm một chiếc nhẫn, đó là thần khí Anvaranau, chiếc nhẫn sinh đôi. Nói về cái nhẫn này, nó cũng gắn với một pha nghịch giải khác của Loki. Tôi nói rồi, đọc thần thoại Bắc Âu thì chỉ có xem Loki tấu hề là nhiều. Lần ấy thần bịp vô tình lột ra một con giái cá, ai dè đó lại là cậu quý tử của vua người lùn Harima. Cả đời Loki chắc chỉ có ăn rồi đạp cứt. Vua lùn dĩ nhiên biết được thì điên tiết, bắt Loki làm sao phải kiếm được vàng mà lấp đầy cái bộ da đó đi. Để có vàng, Loki đi bắt gã lùn Anvari và cướp kho báu của hắn, bao gồm cả chiếc nhẫn Anvaranau có khả năng sinh ra vàng. Anvari tức giận nguyên rủa cả kho báu và chiếc nhẫn, nói rằng đứa nào sở hữu sẽ ải chỉa suốt đời, tai bay vạ gió. Loki đem mớ vàng và cái nhẫn về cho Raima, rồi thì lời nguyền ứng nghiệm. Nhà Raima trải qua sóng gió gia tộc, chiến đét hơn cả phim Hàn. Kết cục là cả nhà đồ sát lẫn nhau chết sạch. Tóm lại là ông bạn Loki đã đẩy min của mình cho Anvari, rồi quăng bom của Anvari ngược lại cho Raima. Xin cúi đầu khét đít lại luôn đấy. Chuyện cái nhẫn còn chưa xong đâu, nó có liên quan một chút tới Siegfried và Brunhild nữa. Nhưng thôi, từ từ tôi sẽ nói sau. Quay lại với khả năng của Loki, chiếc nhẫn Anvaranau đó giúp hắn tăng công suất máy copy lên, một lần photo vô hạn bản cũng được. Mới vào trận với Simo thì Loki đã quăng ngay 3 clone của Odin, Thor và Hercules. Sau khi đeo chiếc nhẫn vào thì nhân thêm ra cả tá nữa. Tuy vậy các bản clone sẽ không mạnh được như bản gốc. Càng nhiều bản sao thì sức mạnh mỗi bản sẽ bị phân tán ra và yếu đi. Trận đấu của Loki và Simo chiến theo hệ map, mô phỏng lại vùng núi tuyết ở Phần Lan khi xưa từng là chiến trường của cuộc chiến tranh mùa đông mà Simo từng tham chiến. Chính Loki là người đã đề xuất ra map đấu này, dù có vẻ nó có lợi cho Simo. Nhìn thoạt qua thì tưởng hắn giở trò, mà đúng là hắn giở trò thật. Ở cái địa hình rộng lớn này, việc tạo ra nhiều bản photo sẽ là kế hoạch lấy thịt đẻ người, áp đảo về quân số và đem về lợi thế cho Loki.
Hắn sẽ có dư thời gian thăm dò động thái của Simo trong khi các clone ra sức lùng sục vị trí đối thủ. Thực ra những gì Loki làm không chỉ là thăm dò động thái mà còn là tranh thủ bẫy tâm lý. Tất cả khả năng và sức mạnh của mình đã được Loki tự tuôn một tràng như pháo giang cho bản dân thiên hạ nghe. Đúng là càng nhiều bản sao thì sức mạnh sẽ càng bị phân tán. Nhưng phân tán như thế nào thì Loki không nói. Ngu gì nói. Loki có quyền rót nhiều sức mạnh cho một bản sao hơn những bản còn lại. Tức là trong cái binh đoàn hàng giả thì có một đứa là hàng gần thật. Tức là cũng đấy. Nếu Simo bắn trúng hàng giả thì sẽ bị mất cảnh giác. Còn bắn trúng hàng secret thì sẽ bị căng thẳng. Kiểu nào thì Simo cũng bị ảnh hưởng tâm lý thôi. Đến clone của bản thân Loki cũng tạo ra được thì trận này Simo còn khổ dài dài vì chả biết đâu là hàng thật để headshot một phát cho xong chuyện. Theo diễn biến mới nhất tôi vừa hóng được trong chapter 103, Loki đã tự mình biến thành con thỏ núp lùm ngay phía sau Simo luôn chứ. Đúng là những dân chơi hệ map thứ thiệt. Phen này Simo hơi lạnh toát rồi. Đó là chiêu thức thiên về chính xác. Còn chiếc phòng thủ mới đây, Loki xài để chắn đạn của Simo là Shield of Scott hay Scott's Wall. Đây đơn giản là một bức tường có tác dụng như khiên chắn thôi, không có gì đặc biệt. Dù gì thì Simo cũng bắn thủng cái khiên đó luôn rồi. Ngoài hai cái khả năng này ra, trước đó khi chất vấn Phật Thích Ca, Loki cũng mém nữa bem nhau với Đức Phật và những người bạn. Từ hai lòng bàn tay hắn mọc ra hai cái lưỡi liềm gắn với chuôi dài, có thể quật tứ lung tung trong không gian với khoảng cách rộng. Nhưng chưa kịp múa thì Odin và Zeus đã chèn ngang. Thế là từ đó anh lại lui về với món võ mồm khoái khẩu đến tận khi được ra sân. Các đấu sĩ khác, dù là phép thần hay người thì đều có điểm chung là luôn tận hưởng trận đấu với đối thủ xứng tầm và thực sự tôn trọng đối thủ của mình. Nói cho đúng ra thì Jack cũng không hẳn là chơi liêm, nhưng ông ta vẫn toàn tâm toàn ý để đấu với Hercules. Ngay từ đầu trận, mục tiêu của Jack đã luôn là giết chết Hercules để nhìn thấy được màu sắc của anh. Nói chung là ai cũng đấu hết mình và chỉ tập trung vào đối thủ đang đứng trước mặt. Loki thì lại khác. Cho đến giờ này thì Loki ra đấu với cái mục tiêu cao nhất là để dằn mặt Groot, Brunhild. Dĩ nhiên là lý do chiến đấu vì chiến thắng của phe thần thì cũng có, nhưng đó là công đôi việc thôi. Thậm chí trận này còn chả phải lượt của Loki. Anh ta giật slot của Anubis vì cay Brunhild đấy chứ. So với động cơ của những đấu sĩ khác, Loki lại được xây dựng một mình một kiểu. Với Loki thì ra trận cùng Simo giống như cách để dằn mặt Brunhild hơn là vì vinh quang thần thánh. Dù trước giờ Loki thì vẫn theo phe thần và tỏ ra sắc sảo trước những hành vi có mầm mống làm phản, giống như với Đức Phật chẳng hạn. Nhưng ngoại lệ trên hết của Loki vẫn là tình cảm dành cho Brunhild. Loki còn bảo Brunhild là sẽ sẵn sàng xin Odin tha mạng cho cô nữa. Trong khi từ góc nhìn của phe thần thì Brunhild chả khác nào tội đồ phản nghịch. Ngay cả nguồn gốc cho cái sự cợt nhả lừa lọc của Loki trong Record of Ragnarok cũng bắt nguồn từ tiếng sét ái tình với Brunhild. Trong hồi tưởng mới nhất ở chapter 103, khi xưa Loki không như bây giờ mà trông giống phường đầu trâu mặt ngựa chuyên đi đòi nợ thuê. Mình thì xăm trổ, áo khoác da thì lúc nào cũng phanh ra, tóc vút ngược ra sau, đinh tán ốc vít gắn đầy người. Nói chung hồi đấy tỏa ra cái vibe giang hồ nên ai cũng sợ. Nhưng một lần bị Brunhild chọi cái quả dưa hấu vào mặt, Loki ngoác mồm ra ngoạm lấy, khiến khuôn mặt bẹo hình bẹo dáng hết sức. Ấy thế nhưng Brunhild thấy buồn cười và nụ cười của cô như vầng dương chói lọi trong mắt Loki. Thế là Loki mù luôn, đi lạc vào con tim em. Và từ đó anh đổi xì tai, không làm giang hồ đòi nợ thuê nữa mà làm hề gánh xiếc. Ăn rồi cứ đi chọc tức các vị thần, cốt là để thấy được nụ cười như ngày giải phóng của Brunhild. Tưởng thuyền rong buồm ra khơi ngon lành rồi, Siegfried ở đâu ra, húc một phát anh bay ra đảo. Loki tức lắm, tưởng là đã chắc cốp rồi hóa ra lại là cốp xe. Thế là Loki bảy mưu tính kế, có vẻ là đã giả danh Siegfried tiễn đẹp con rồng cưng Fafnir của Odin, khiến lão già hiểu lầm là Siegfried làm. Odin biết được thì tính xử Siegfried luôn, nhưng sau đó ông ta phát hiện ra anh là vật chứa có thể giải phóng ấn cho tứ trụ khởi nguyên đang bị giam giữ. Siegfried sau đó bị quẳng xuống dưới ngục Tartarus để chuẩn bị cho mưu đồ của Odin. Các bạn còn nhớ lúc nãy tôi đã nói về cái nhẫn Avaranaut có liên quan tới Siegfried và Brunhild không? Để tôi giải thích. Cái nhẫn sau khi về tay vua người lùn thì lời nguyền phát huy tác dụng. Ông con cả chính là Fafnir đã kill luôn ông bố để lấy mớ vàng với cái nhẫn, xong hóa thành rồng để canh méo cho ai chạm vào kho báu. Nên rồng Fafnir thì có, nhưng mà không phải là thú cưng của Odin đâu nhá. Về sau con rồng này cũng bị anh hùng Siegfried giết thật, nhưng mà là giết theo order. Người con thứ tức là thằng em của Fafnir book nhẹ cái dịch vụ giết ông anh mình để cướp kho báu. Hoàn thành đơn hàng xong, Siegfried cũng nổi lòng tham, cúc luôn khách hàng về bình nguyên vô tận để chiếm nhẫn. Siegfried dùng cái nhẫn để cầu hôn Brunhild, nhưng tại lời nguyền của cái nhẫn mà chuyện tình cũng gặp lắm tai ương. Sau thế nào thành ra hai người đổi thông hai mộ luôn. Chung quy thì bi kịch của Siegfried và Brunhild thì cũng từ Loki mà ra cả. Dù ở trong thần thoại Bắc Âu hay manga Nhật Bản thì tất cả vẫn đều là tại Loki. Sau khi cái gai Siegfried đã bị bè
Loki nhảy vào giành lại những gì đã mất. Nhưng dù có làm cách nào đi nữa, Brynhild cũng chả thèm liếc hắn lấy một cái. Brynhild thì phải nai lưng ra điều phối cái Ragnarok để cứu người yêu, cứu cả nhân loại và thiên giới, hơi đâu mà quan tâm. 5 lần 7 lượt gạ gẫm Brynhild nhưng toàn bị ăn bơ cả rổ. Loki buồn tình về phòng bật nhạc Phan Mạnh Quỳnh lên nghe, rồi đành tự thẩm du tinh thần với cái mô hình Brynhild giả. Thì dù biết là không nên đánh giá sở thích của người khác, nhưng mà sim kiểu này thì trông cũng hơi bệnh bệnh đấy nha. Cơ mà thôi, trong cái bộ này có ai bình thường đâu. Giờ Loki đánh với Simo, thắng thì mất em mà thua thì mất mạng. Kèo này khó cho ông cháu quá. Thực ra có một fact là trong thần thoại Bắc Âu Loki khá đẹp trai, và vì đẹp trai nên giật hút gái, chứ không đến nỗi biến thành cái lốp như phiên bản Record of Ragnarok. Loki có 2 người vợ, và nếu anh em thích thì tính luôn con ngựa đực Svadilfari cũng được. Đằng nào cũng á hự và đẻ ra con ngựa 8 cẳng rồi còn gì. Trong số mấy đứa con của Loki thì chỉ có mỗi 2 thằng Nafi và Vali của vợ hai là bình thường. Bà vợ đầu thì sinh ra con sói Fenrir, đại xài Jormungandr, và đứa cuối cùng Hel thì tôi cũng chả biết gọi là gì, chỉ biết sau này trở thành nữ thần của cái chết, cai quản cõi âm. Việc Loki sinh con đẻ cái nghe hài thế thôi, nhưng đó lại là một trong những sự kiện quan trọng nhất dẫn đến đại họa Ragnarok, hoàng hôn của chư thần. Ragnarok là kết cục định mệnh, đã kết thúc thời kỳ của các vị thần trong thần thoại Bắc Âu và được báo trước bởi 3 sự kiện lớn. Đó là sự ra đời của 3 đứa con của Loki, cái chết của thần Balder và mùa đông khủng khiếp Fimbulvetr. Và Loki là nguyên nhân không trực tiếp thì cũng gián tiếp nhúng tay vào cả 3 sự kiện đó. Cảm tưởng là ai tạo ra thần thoại Bắc Âu có vẻ rất khoái Loki, cho ông thần này giữ hơi nhiều vai trò dù méo có hào quang như Odin hay Thor. Sự ra đời của 3 đứa con và mùa đông khủng khiếp Fimbulvetr thì đơn giản rồi. 3 đứa này mai mốt sẽ trở thành kẻ chống lại các vị thần. Còn Fimbulvetr thì là do 2 đứa con của sói Fenrir gây ra. Nói cách khác là cháu nội của Loki. Cả lò nhà Loki đúng gánh tim đầy đầu. Còn với cháu nhận task rồi, còn Loki làm gì? Spotlight của Loki nằm ở sự kiện cái chết của thần Balder. Thần Balder là con trai cưng của Odin và nữ thần Frigg. Balder là vị thần của sự thiện lương, là biểu tượng của ánh sáng, gánh vác nhiệm vụ bảo vệ hòa bình và sự thịnh vượng trên thế giới. Balder đi đâu cũng tỏa hào quang rực rỡ, ai ai cũng yêu quý. Nhưng có một dạo Balder cứ hễ ngủ là mơ thấy cái viễn cảnh ngửi mùi đất. Thế là cả nhà Odin rén. Thần Frigg bèn đi 4 phương 8 hướng, bắt đủ mọi thể loại dịch bệnh gian tà ác quái, thề thốt là không làm hại cục vàng của bà. Frigg chừa lại cây tầm gửi, không bắt nó thề, vì bà nghĩ nó giống cái lốp xe nhà tôi, hơi non. Nhưng bà lầm to. Loki vốn từ lâu đã méo ưa gì Balder, đơn giản vì Balder quá tốt, còn Loki thì lắm phốt. Ghen năng tức ở, Loki bèn giả dạng thành một bà lão để tâm sự tuệ hồng với Frigg, lừa bà nói ra vụ thể thốt. Loki biết được Frigg đã bỏ qua cây tầm gửi thì thấy kẻo này thơm rồi, bèn xách giò đi nhờ người làm ra một cái cung tên bằng tầm gửi. Các bạn nghĩ Loki sẽ bắn Balder ư? Không, người bắn là anh trai của thần Balder, thần mù Hoder. Ông này mù nên dễ dụ. Lúc đó mấy vị thần đang thi nhau ném vũ khí vào Balder, nhưng Balder bật vô hạ hạn nên chẳng có cái nào chạm được vào anh. Loki mới đến kế bên Hoder, đưa cái mũi tên tầm gửi cho thần mù rồi bảo nhập cuộc bắn thử thằng em xem. Tận tình đến mức hướng cái cung về phía Balder hộ luôn. Và rồi vị thần ánh sáng hửi mùi đất thật. Sau đó thì thế giới rơi vào cảnh bóng tối ngự trị. Sau vụ đó thì Loki bị xử khá là ghê. Vali và Nafi, 2 đứa con sau của Loki cũng chịu vạ lây. Các vị thần biến Vali thành sói cắn chết Nafi, rồi moi ruột Nafi để trói Loki lại, bắt một con rắn treo tòng teng trên đầu hắn. Ngày nào nó cũng nhả nọc độc khiến Loki run bần bật, run đến tận Ragnarok luôn. Vì thế mà Loki về phe chống lại các vị thần, cùng với người khổng lồ và vô số lũ đầu trơ mặt ngựa khác. Có thể nói, Loki là một nhân tố vô cùng quan trọng để dẫn dắt đến kết thúc của thần thoại Bắc Âu. Sự kiện Ragnarok trong bộ manga của chúng ta cũng được dùng để chỉ giai đoạn đen tối nhất trong lịch sử của các vị thần, khi họ chia phe bem nhau rồi gần như chết sạch. Trong ấn Gleipnir, giam giữ 4 tứ trụ sơ nguyên cũng được đặt tên theo sợi xích Gleipnir được các vị thần Asgard dùng để phong ấn con sói Fenrir. Khi phong ấn vỡ, đại họa sẽ giáng xuống, bình minh lụi tàn và hoàng hôn của các chư thần lại một lần nữa tái hiện. Ngẫm lại trong bản manga, chẳng phải là vì Loki giả dạng thành Siegfried nên anh ta mới bị Odin phát hiện ra khả năng làm vật chứa hay sao? Rồi theo hiệu ứng domino, Brynhild phải tạo ra giải đấu mở rộng Ragnarok để cứu lấy toàn bộ thế giới. Vậy thì tính ra dù là gián tiếp, nhưng Loki cũng đã góp phần đưa đẩy đến sự kiện Ragnarok y hệt như trong bản gốc còn gì. Thực ra thì dù Loki không phá đám thì có thể một ngày nào đó Odin cũng biết năng lực vật chứa của Siegfried thôi.
Nhưng mà well, chuyện đã xảy ra rồi. Và nếu như vai trò của Loki được giữ giống bản gốc thì đây sẽ là một nhân vật cực kỳ quan trọng, đóng góp đến toàn bộ mạch truyện. Cơ mà cái bộ này giống lẩu nhiều topping, pha trộn nhiều nền văn hóa và có nhiều vị thần cùng góp mặt, nên thành ra cũng chả biết được ai chính ai phụ. Nên cứ chờ tiếp thôi, xem tác giả nấu thế nào. Chốt lại, Loki không chỉ là thần lừa mà còn là thần lầy, thần sim và đôi khi là thần dọn rác cho những rắc rối mà còn chẳng phải của mình. Một nhân vật thoạt nghe qua thì có vẻ đáng ghét, nhưng bất cứ Michelin boy nào cũng cần được cảm thông. Loki có thể khiến ta cười bò với mấy trò hua môi múa mép, nhưng đến khi bật mốt nghiêm túc rồi thì chả ai biết được hắn sẽ làm gì. Ở Loki, ta thấy một kiểu nhân vật không thể đoán được. Hắn có thể là phản diện, có thể là người hùng, hoặc đơn giản chỉ là một kẻ tự do, không chơi theo luật nào cả ngoài luật của chính bản thân. Và có lẽ chính vì thế mà Loki luôn là một ẩn số hấp dẫn, một quân bài bí ẩn trong ván cờ Ragnarok mà không ai dám chắc sẽ về phe nào cho đến phút cuối cùng. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nhận được thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!